Xin chào tất cả anh em đã đến với kênh Zippo Hải Nguyễn. Hôm nay là thứ năm 29 tháng 6. Xin chúc cho anh em và gia đình có một buổi tối vui vẻ. Hôm nay trời mưa, quá trời mưa. Giờ này em quay cũng trễ, chắc hôm nay em bất trễ, anh em thông cảm nha. Chiều giờ lo mưa. Đi mắc mưa mà kẹt xe quá chừng. Hôm nay em lên một khách hàng màu thuốc cho anh em ha. Cách giao dịch của bên em chỉ là một khoản nổ phí ship, 2 code cọc dùm em 100k giá trị với 1 triệu, cọc 200k giá trị trên 1 triệu dùm em và phí code anh em 4 triệu. 3 là anh em ở Sài Gòn thì có thể tới trực tiếp tại Bình Tân. Địa chỉ của em có trên Google, anh em chỉ cần gõ Zippo Hải Nguyễn hoặc là số điện thoại của em là có địa chỉ và định vị tới nhà em. Rồi em xin giới thiệu với anh em luôn. Đầu tiên em lên một con 214 mạ bạc khắc hàng mòn tiệm vàng. Con này có cấn dăm này, cấn dăm hay nhiều hơn. Lớp mạ bạc còn đẹp. Con này em chưa vệ sinh luôn, gấp quá trời gấp. Đánh bé anh em chốt thì em vệ sinh canh chỉnh lại cho anh em. Con này là lệch kiểu đầu năm cuối năm. Anh em chốt thì để em kiếm lại, hình như em có ruột 24 để em kiếm em cho trùng và canh chỉnh lại âm lại cho anh em. Mã số 1 350. Con này chủ đề cũng đẹp. 29 tháng 6 mã số 1 350. Rồi lên con La Mã. Con La Mã HB có xước tơ, sản xuất năm 2000, có té nhẹ, vuông góc xíu, lề lối đẹp. Nó có té nhẹ đây xíu anh em, nó vuông góc. Lớp rơm thì cũng còn khá đẹp, có hơi xước nhẹ ha. Cũng khá ok. Và cái con này em báo tình trạng với anh em là trước á, chủ nó làm gì ngay chỗ cái phần cốt cam á, thành ra nó có dấu và nó hơi méo một xíu. Em đã đục ra và em bẻ lại cho nó đẹp xíu ha. Nhưng mà cam là cam zin nha anh em. Em chỉ đục cái cam ra để em bẻ sửa lại cái phần mà nó bị chủ cũ nó bẻ sao nó không đồng đều á. Thì em có đục ra nhưng mà cam zin ha, nó có hơi dấu á. Còn này anh em để mồi thuốc cũng được, dòng La Mã. Ruột trùng 5 tháng. Nó bị lỗi ngay chỗ cái phần của cái dấu cam thôi, nhưng mà vẫn bình thường anh em. Tổng thể nó cũng khá ok, âm nó cũng ok luôn. Chưa sửa chữa nha anh em, chỉ có cái phần đục cái cam đó ra thôi để em nắn nót nó lại cho nó đều. Còn cam là cam zin. 29 tháng 6 mã số 2. Ruột trùng 5 tháng ha. Âm nghe cũng thấy hay đó. Rồi em lên một
xíu xíu dâm kim đặt lên đây đặt. Có dâm nhẹ vài điểm nha anh em, và lớp bạc thì nó còn khá là đẹp. Cắt ăn mòn full nắp hai mặt luôn, cũng khá đáng chơi. Khỏe bánh xe bán luôn. Ruột trùng 5 219 nè. Để gặp khỏe bánh xe bán nguyên xiên chưa sửa chữa, có cấn dâm vài điểm, lớp mạ bạc còn nguyên, cắt ăn mòn hai mặt, chủ đề gơn nhật. Ngày 19 tháng 6 mã số 3. $390. Rồi em lên một con mã bạc nữa, đời số luôn 211, xuất thị trường Nhật luôn. Lớp mạ bạc cũng đẹp. Có dăm kim nhẹ, có vài điểm dăm kim nhỏ. Lớp mạ bạc còn nguyên ha anh em ha. Các chủ đề tribal mà là chủ đề trái tim, và có full hoa, cắt full nắp luôn. Con này nhìn khá đẹp nữa nè. Và ruột trùng 5 tháng. Đời số chất đáng chơi nha anh em. Lớp mạ bạc còn đẹp. Mã số 4. $400k. Rồi em lên một con chrome phai xước hai mặt, cắt ăn mà ăn mòn đảo gam. Chủ đề đảo gam anh em. Chủ đề này thì một đảo du lịch, cũng là một đảo quân sự của Hoa Kỳ, sản xuất năm 93. Lề lối đẹp. Tình trạng em thấy cũng đẹp luôn á nè. Lớp rơm cũng khá đẹp nữa ha, và góc cạnh cũng đẹp luôn. Này chưa canh chỉnh anh em, mà nó có con này nó có chất âm nè, 93. Con này canh chỉnh lại nữa là hay. Và em chưa vệ sinh để cho anh em nhìn nhận để cái độ mới của nó. Con này qua lửa cũng không nhiều lần đâu. Anh em chốt thì em sẽ vệ sinh rồi lại cho anh em. Canh chỉnh nằm lại luôn. Ruột trùng 5 tháng luôn anh em. B93 ha, ruột rõ vạch luôn nè. Ruột rõ vạch luôn ha. Con này em chưa có vệ sinh, chưa kịp canh chỉnh gì luôn. Chủ đề đảo gam, ruột trùng 5 tháng. Bánh bán để gặp
nguyên zin luôn. Ừ, 29 tháng 6 mã số 5. 600k anh em ok chốt thì em sẽ canh chỉnh 5 cho anh em. Ruột trùng 5 tháng luôn nha anh em. Rồi em lên một con HB Vintage, khắc ăn mòn, chủ đề Zippo và đồng xu Liberty zin. Chủ đề này chủ đề zin nha anh em. Ở dưới đồng xu này nó có khắc ăn mòn cái viền để đồng xu nó âm xuống, nó nhìn nó hơi âm xuống. Con này hôm trước em có lên một con chrome phai xước 2 mặt rồi. Con này con trơn bóng sản xuất năm 93 luôn. Có dăm nhẹ, lề lối đẹp, có té nhẹ, khá ít. Dăm tim không mà chứ không có cấn mớp gì nặng ha. Cũng có sức tơ của dòng HB. Sau nó hơi có vết hằn nhẹ nè, không ảnh hưởng gì. Âm hay, âm khá hay. Bánh bé rất là khỏe luôn. Con này ruột mờ giai đoạn anh em. Và sử dụng ruột mờ giai đoạn. Em cũng chưa có vệ sinh nó nè anh em, đó buồn ở trong buồng đốt em để cho nó nhìn để anh em cảm nhận cái độ mà gọi là mới của ruột. Khá hay. Nguyên zin chưa sửa chữa, chủ đề zin. Ngày 19 tháng 6 mã số 6 650. Rồi em lên một con tàu chiến của Nhật. Con này là chủ đề khắc ăn mòn zin hãng tàu chiến của Nhật nè anh em. Sản xuất 2000, đáy lồi, một kép. Ở đây nó hơi bị xước chứ không bị cấn nha anh em. Nó hơi bị xước. Con này em cũng chưa vệ sinh canh chỉnh gì luôn. Các ăn mòn chủ đề zin hãng nha anh em. Tổng thể thì cũng đẹp đó. Tổng thể đẹp, lớp rơm cũng khá đẹp. Thử gặp phải xe bán luôn nha anh em. Con này em cũng chưa canh chỉnh là để cho anh em cảm nhận cái độ sử dụng của nó có nhiều hay không. Ruột trùng 5 khá là đẹp. Anh em ok chốt thì em vệ sinh canh chỉnh lại cho anh em. Canh chỉnh 5 đây luôn. Ngày 19 tháng 6 mã số 7 600k. Con này khá đẹp đó, tổng thể nó cũng khá đẹp, lớp rơm cũng đẹp luôn. Và chủ đề cũng hay, chủ đề tàu chiến của Nhật. Em xin phép đi đốt cái thuốc. Rồi em lên một con
chưa qua sử dụng, limited luôn, nhưng mà nó bị lỗi cái lớp mạ nè. Sản xuất 2.000 một kép. Không thì vết nó chỉ bị lỗi lớp mạ nè. Ruột 2060. Con này vỏ nó bị lỗi cái lớp mạ. Con này là chưa qua sử dụng nha anh em. Ngày 19 tháng 6 mã số 8 680. Anh em thích chơi hàng niêu thì chưa qua sử dụng thì lấy con này chơi. Giá mềm nhưng mà nó bị lỗi cái lớp mạ xíu. Rồi, em lên tiếp một con chưa qua sử dụng luôn. Sản xuất năm 94. Những cái lớp sơn này sau này con này cũng như nó kiểu như lớp sơn. Sơn tĩnh điện này anh em xài thời gian á, chán rồi anh em xả ra là cái vỏ nó như mới luôn. Đây được, nó được bảo vệ với lớp sơn này. Và con này là nó cốt đồng luôn nha anh em. Sau này anh em xài chán anh em xả nó ra là nó ra brad á. Ruột này nó lệch đầu năm cuối năm ha. Đá. Anh em ok chốt em xong đá ha. Sáu mã số 9 720k. Để cho anh em con này sau này anh em xài chán á, xả ra là nó ra đồng, xả sơn. Rồi em lên một con Solid Brad khắc ăn mòn zin hãng, chủ đề Bulick 911, chủ đề cảnh sát. Con này thì lúc trước á cái mọc nó hơi mờ, khi mà sản xuất ra cái mọc nó hơi mờ rồi. Cái này qua spa nhiều thì nó cũng qua spa nha, vài lần thì bắt đầu nó cũng hơi mờ mọc nha anh em. Và con này được sản xuất năm 94 đây ha, năm 94. Ok. Đây nó hơi dầm nhẹ đây à. 94 nha anh em nhìn kỹ anh em sẽ thấy rõ ha. Vì có spa qua vài lần á, và nguyên bản của nó lúc trước là nó cũng đã hơi mờ mọc rồi. Thu là của anh khách, một anh khách chịu chơi, anh mua xài vài bữa rồi anh không thích nữa anh về anh bán, anh chơi rất là đẹp luôn á. Anh tự ra giá cho em để em ở đây có một cân điểm cấn nữa cho em không có thiệt thòi luôn. Cảm ơn anh khách này nhiều luôn. Con này sẽ vẫn sử dụng bình thường,
anh vẫn bảo mà anh nói xài vài bữa anh không thích. Âm cũng hay ha. Ruột vàng trùng năm nha anh em, 94 ha. Solid brass này mà ít anh em chơi nha. Chủ đề này chủ đề zin hãng anh em, chủ đề bullet này cũng rất khá nhiều anh em chơi cái dòng này, chơi dòng bullet. tháng 6 mã số 10 850k. Rồi đây em lên con này chải ke luôn. Rep 35 full book 1935 Replica Extra Edition, phiên bản mở rộng. Liếc sơ cho anh em là nhìn thấy ghiền rồi. Cắt ăn mòn nè, cắt ăn mòn mà triện vàng luôn, mọc nè ha. Limited luôn ha. Tình trạng là chưa qua sử dụng nha anh em. Con này cực đẹp và cực ít gặp luôn. Đấy. Đó, anh em nào chơi dòng 1935 này mà không chơi con này thì nó uổng. Con này thì chỉ dạng để anh em trưng bày thôi, để sưu tầm thôi, chứ còn mà sử dụng thì thứ nhất là bản đèo ngoài 3 chấu này nó đắp lên là không có âm nè, rèo riêng ra riêng thằng này là không có âm rồi. Mình chiêm ngưỡng cái vẻ đẹp của nó thôi. Đấy. Mạ vàng ha. Nguyên zin em chưa canh chỉnh gì hết nha anh em. Anh em chơi sưu tầm thì mình có thể để mình trưng tủ rồi. Ruột trùng 5 ha. Bánh xe sổ chỉ, phơm vuông, ruột phơm vuông chuẩn đời, chuẩn rét. Con này khá là đẹp. Đẹp xuất sắc. Bản limited. Con này mã zin hãng nha anh em. Full book. Có giá trị sưu tầm lắm anh em, hoặc là trưng bày khá đẹp. Derby hai màu khá đẹp luôn, khá lạ. Rồi em có shop một con 35 nè. Anh em nào ở hàng rẻ thì mình chơi con này, còn con kia thì con này nó thuộc dạng trưng bày. Con này cũng mạ bạc nè, nhưng mà nó có phôi phai lớp mạ xíu. Con này em còn sót lại. Nói sót cho nó sang mờ mấy chữ ế anh em. Đó, đây nó có cấn nè, lâu lâu cho nó sang mờ một xíu. Đây có vết té nhẹ ha anh em ha. Hơi té nhẹ, vuông góc xíu. Đó, nó có hơi phôi phai lớp mạ rồi niken. Ruột lệch 24, ruột rep chuẩn, lệch 5. Đây màu thuốc, dòng rep nè. Dòng rep mạ bạc này thì nó cũng
ví dụ như mà nó tổng thể nó đẹp chút xíu thì nó cũng không rẻ đâu anh em ha. Mà nó niêu thì nó nằm tầm giá cũng cỡ cái con rẻ hơn con này xíu. Cái này mạ bạc, còn con này nó đờ mi, hai màu mạ vàng bạc luôn. Rồi con này là mã 12, 29 tháng 6 mã 12 550. Đó, anh em chưa có dòng Rep 35 thì mình mua và mình trải nghiệm. Rồi em xin kết thúc video tại đây. Xin cảm ơn tất cả anh em đã xem hết video của em. Những anh em mới xem kênh chưa đăng ký, thấy hay cho em xin một lượt đăng ký, chia sẻ cho em thì em cảm ơn rất là nhiều. Và xin xin cảm ơn tất cả anh em luôn quan tâm, đồng hành, theo dõi kênh của em và ủng hộ em. Xin hẹn anh em ở video vào ngày mai. Giờ công chiếu của em là 19h30. Xin chào tất cả anh em và chúc anh em và gia đình một buổi tối an lành. Bye bye.